Cậu bé lần đầu nghịch ngợm tắm mưa và cái kết không thể buồn cười hơn. Lần đầu tắm mưa hơi phèo chút xíu thôi mà. Tuổi thơ của những đứa trẻ đẹp nhất khi được thỏa sức vẫy vùng với những trò chơi chẳng cần cầu kỳ. Đó đơn giản chỉ là những bàn đánh trận giả, bịt mắt bắt dây hay được một lần thỏa sức tắm mưa. Người ta vẫn bảo tắm mưa là một đặc sản gì đó rất tuổi thơ mà đứa trẻ nào cũng nên có trong đời. Dưới cơn mưa rào, được cởi trần cùng chúng bạn nghịch ngợm, vừa tắm mưa vừa hào hứng bày các trò chơi thì vui phải biết. Nhưng không phải ai cũng từng gặp sự cố nhớ đời như cậu bé lần đầu tắm mưa thế này đâu. Một đoạn video ghi lại khoảnh khắc bé trai đắm mình trong cơn mưa khiến dân tình quẳng quẻo vì quá là đáng yêu. Mở đầu khung cảnh vô cùng nên thơ. Trong cơn mưa nhỏ nhỏ, cậu bé cầm mô, chơi đùa với những vũng nước dưới lòng đường, thật là đáng yêu làm sao. Thế mà chỉ một giây sau, vì quá hào hứng, lần đầu được tắm mưa mà, thanh niên 2 tuổi liền vung một cước, chiếc dép bay luôn ra đường. Trong sự ngỡ ngàng ngơ ngác, cậu bé đứng hình mất 5 giây để nhìn theo đôi dép đã không cánh mà bay, sau đó quay ra nhìn người thân bằng gương mặt ngây thơ vô số tội như thế này đây. Ngắm mưa thì cũng vui đấy, nhưng mất tiêu đôi dép rồi. Dân tình sau khi xem clip cũng không khỏi bật cười trước sự đáng yêu của em bé. Thấy cũng tội mà thôi, đành để lại bình luận an ủi vậy. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Và các bạn đừng quên ấn đăng ký kênh và chuông thông báo để theo dõi những tin tức mới nhất mỗi ngày nhé.